Hello, xin tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với channel của Gia đình Cam. Có vẻ như là đã lâu lắm rồi đúng không? Thì mình mới quay lại với một video nấu ăn nào đó. Ngày hôm nay thì sẽ là một món ăn mà mình tin chắc chắn rằng là với những bạn nào mà ở miền Nam, ở thành phố Hồ Chí Minh hoặc ở các tỉnh phía Nam thì rất là quen thuộc rồi. Đó chính là món bánh canh cua. Ngày trước thì mình cũng đã từng có làm món ăn này rồi. Đây, cách đây mấy năm thì mình cũng có làm và mình có làm thành một album ảnh như thế này. Và hôm nay thì lâu thèm lại thì mình muốn là tự tay mình sẽ làm một bánh canh này tại miền Nam. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu vào làm món ăn này nhá. Đây là tất cả những cái nguyên liệu để mình làm món bánh canh cua tôm này. Chắc chắn rồi là phải có tôm và cua. Cua ở đây thì mình dùng cua bể mọi người nhá. Tôm này thì là tôm sú và loại này thì rất là to. Sẽ có nấm rơm này, bánh canh chắc chắn rồi. Có thêm trứng chim cút, có thêm huyết, có thêm thịt chân giò heo. Và đặc biệt là ở trong miền Nam ấy thì các bạn sẽ biết đến cái bánh này nó là bánh suông hay là còn gọi là bánh nổi. Cái này thì ăn khi mà cho vào ăn giòn giòn rất là ngon. Ngoài ra thì sẽ có thêm cả rau sống để ăn kèm này, với cả quẩy nữa. Bây giờ thì với những nguyên liệu nào mà mất thời gian nhiều nhất thì chúng ta sẽ làm trước nhá. Bây giờ thì sẽ luộc cái phần thịt chân giò này. Thịt chân giò này thì các bạn có thể mua ở siêu thị thì họ đã bó sẵn như thế này rồi. Chúng ta chỉ việc đem về và luộc thôi. Mình sẽ cho nước vào và chúng ta sẽ luộc khoảng tầm 40 phút để đến cho phần thịt này chín hẳn nhá. Trứng chim cút thì các bạn cũng sẽ luộc đến khi trứng chín hẳn nhá. Bước tiếp theo là chúng ta sẽ sơ chế tới phần tôm. Tôm ý thì các bạn nhớ mua cho mình là tôm biển chứ không nên mua tôm đồng nhé. Các bạn có thể mua những cái loại tôm sú, tôm he, tôm càng xanh thì đều có thể sử dụng được cho món này. Hoặc là nếu mà bạn nào chỉ muốn ăn thuần là bánh canh cua ấy thì các bạn không cần mua tôm cũng được. Với phần tôm đây, hôm nay mình mua tôm rất to luôn, bằng một bàn tay luôn. Thì sơ chế tôm thì rất là đơn giản thôi. Bỏ phần đầu tôm này. Các bạn nhìn thấy không? Ở bên trong con tôm này rất là nhiều gạch luôn. Các bạn sẽ giữ lại để một chút nữa chúng ta sẽ nấu nước lèo nhá. Đó, còn với phần tôm này thì chúng ta sẽ bóc vỏ. Với phần vỏ tôm này các bạn cũng giữ lại. Một chút nữa chúng ta sẽ xào lên và chúng ta nấu với cả cái nước bánh canh này. Sau khi đã bóc được một con tôm như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng một cái que xiên này. Các bạn gập con tôm lại như vậy. Sau đó thì ở cái đốt thứ hai các bạn xiên qua dùm mình như thế này. Đó, sau đó các bạn nhẹ nhàng nhấc lên, nó sẽ ra cái chỉ tôm ha. Đó, mọi người thấy không? Sẽ ra được cái chỉ tôm như thế này. Và mọi người rút ra cho mình. Vậy là xong. Mọi người sẽ được 2 đĩa nhá. Một đĩa là phần tôm thịt và một đĩa là phần vỏ tôm và đầu tôm như thế này. Bây giờ thì chúng ta sẽ sơ chế đến cua ha. Tiếp theo là chúng ta sẽ sơ chế đến phần cua. Cua thì ở đây làm món ăn này ngon hơn ý, thì các bạn nên chọn cua cái hay còn gọi là cua gạch. Với những con cua cái thì chắc chắn là với những bạn nào mà hay đi chợ thì cũng sẽ biết rồi đúng không? Với cua cái thì cái yếm ở bên dưới này của nó sẽ là yếm to. Còn với những cua đực ý, thì cái yếm ở dưới nó là yếm tam giác nhỏ. Và thường người ta sẽ phân ra là cua cái là cua gạch hoặc cua đực là cua thịt nhá. Khi các bạn luộc cua ấy, thì nếu mà các bạn để nguyên một con cua sống này vào nước và sau đó thì các bạn đun, các bạn nấu nó thì chắc chắn là khi mà các bạn bỏ ra cái thành phẩm của các bạn đó chính là cái con cua này nó sẽ rụng hết tất cả 8 cẳng và 2 cái càng này, nó sẽ rụng tơi bời luôn. Cho nên là trước khi mà chúng ta luộc thì chúng ta cần phải xử lý và sơ chế cái con cua này. Và cái cách mình hay xử lý con cua đấy là như thế nào? Đấy là các bạn sẽ cho con cua nằm ngửa như thế này ra. Chúng ta sẽ dùng một cái dao nhọn. Các bạn cắm vào cái phần yếm, đỉnh của cái yếm này, cắm vào đỉnh của cái yếm này và chúng ta sẽ để khoảng tầm 1 phút thì con cua nó sẽ chết hoàn toàn. Và lúc đấy thì chúng ta có thể sơ chế tháo ra và chúng ta rửa ở bên trong con cua nhé. Khi mà con cua nó đã chết hoàn toàn rồi thì các bạn sẽ bỏ cái phần yếm này. Các bạn sẽ sơ chế cái phần yếm này nhé. Chúng ta sẽ phải đánh sạch tất cả những cái này đi, không một chút đấy, phải không? Chỉ cần kỹ một tí đi nó sẽ đi như này. Mọi người sẽ phải đánh sạch tất cả con cua này từ bên ngoài lên bên trong rồi chúng ta mới nấu nhá. Tại vì không còn cho vào nồi nước canh ra mùi nó sẽ rất là kinh. Sau khi mà cọ xong này, trắng phau luôn. Đó, bây giờ chúng ta sẽ tách cái mai cua này ra ha. Mọi người nhìn này, cua gạch ở bên trong. Rồi bây giờ chúng ta sẽ sơ chế tiếp. Ở bên trong là chúng ta sẽ cắt hết tất cả những cái bọc ở bên trong con cua như thế này ra và chúng ta lại tiếp tục cọ ha. Vậy là mình đã sơ chế cua xong. Ở bên này thì mình đã gỡ càng và cắt đôi con cua ra rồi, tí nữa mình xào nó sẽ dễ hơn. Các bạn nhìn này, cua gạch trông gạch màu cam trứng đã không? Rất là ngon. Bây giờ thì mình sẽ sơ chế đến phần tiếp theo, đấy là phần nấm rơm. Với cái nấm rơm này này, khi mà các bạn mua về các bạn sẽ phải cắt cho mình những cái đây, những cái gốc,
cái gốc như đen như này, các bạn cắt và sau đó thì các bạn sẽ bổ đôi ra nhá. Tại vì là ở bên trong cái nấm rơm này nó rất là nhiều cát. Nếu mà bạn nào mà lười ấy, mà chúng ta không tách đôi ra và chúng ta rửa, đôi khi ăn cả những cái hạt nhỏ như thế này thì còn đỡ này, chứ những cái nào mà những cái nấm nào mà nó to ấy thì ở bên trong nó rất là nhiều cát luôn. Cho nên là nếu mà lười mà chẳng may ăn nó hơi lạo xạo miệng thì rất là dở. Cho nên là mọi người cố gắng là cạo sạch cái rễ đen ở ngoài và cắt đôi nó ra rồi rửa nhá. Thú thực thì số lần mình nấu bánh canh thì đây là lần thứ 2 hay là lần thứ 3 gì đấy mình nấu. Lần trước đây thì khi mà mình nấu thì khi đó ở ngoài Hà Nội thì rất là khó mua cái sợi bánh canh này, rất là khó mua. Thì các bạn đợt đấy thì mình còn tự khuấy bột, sau đấy mình tự bóp sợi bánh canh cơ. Ăn cái sợi bánh canh bột lọc vẫn rất là ok, vẫn rất là ổn. Nhưng mà khi mà vào trong này rồi thì rõ ràng là ở trong miền Nam món bánh canh thì là một món quá là phổ thông, cho nên là mua những cái nguyên liệu làm này thì nó đơn giản hơn nhiều. Thú thực thì mình là một người rất là thích ẩm thực và mình thấy rằng là ở mỗi vùng miền ấy, thì họ sẽ đều có những cái văn hóa, đều có những cái nét ẩm thực riêng. Ví dụ như ở ngoài Hà Nội thì mọi người hay biết tới những món như là phở bò này hay là món bún chả này, nhưng mà ngược lại thì ở trong Sài Gòn thì sẽ rõ hơn với những món mà như là hủ tiếu, cơm tấm hoặc là bánh canh. Cho nên là mình thấy rằng là ẩm thực ở Việt Nam rất là tuyệt vời, rất là đa dạng luôn. Mỗi vùng miền thì đều có những cái nét đặc trưng riêng và nếu mà có cơ hội thì các bạn nên thử càng nhiều món càng tốt. Có thể các bạn khi mà vào trong thành phố Hồ Chí Minh ăn những cái đồ nó hơi ngọt thì các bạn sẽ không quen đâu, nhưng mà đó là những cái rất là đặc trưng ấy, và nếu mà khi mà các bạn ăn quen rồi và các bạn thấy ngon rồi thì chắc chắn là các bạn sẽ thấy nghiện, tại vì đồ ăn Sài Gòn rất là ngon. Sau khoảng 40 phút này, phần thịt chân giò chúng ta đã luộc xong, thơm quá đã luôn. Giờ thì mình sẽ vớt cái phần thịt này ra và mình sẽ cho vào một bát nước lạnh như thế này để cho thịt nó không bị thâm ha. Đây là phần nước luộc thịt này, thì các bạn sẽ cho 2 cái mai cua này vào trong phần nước luộc thịt này. Cái mai cua này thì các bạn không cần xào ha. Ôi trời ơi, nóng hết cả màn hình. Đấy, các bạn cứ cho 2 cái phần mai cua này vào để nước dùng như thế. Rồi bây giờ thì chúng ta sẽ xào đến cái phần cua mà chúng ta đã sơ chế với cái phần vỏ tôm này nhá. Các bạn sẽ bắc lên một chảo dầu này, các bạn sẽ cho màu dầu điều vào. Cái màu điều này thì nó sẽ làm cho cái món bánh canh cua mình nó sẽ có một cái màu đỏ đặc trưng. Các bạn sẽ cho hành khô vào và chúng ta sẽ phi thơm. Khi mà hành đã thơm rồi thì các bạn sẽ cho cái phần đầu tôm này vào trước nhé. Wow, mùi rất thơm luôn. Các bạn sẽ cho cái phần vỏ tôm và cái phần đầu tôm này vào trước. Khi mà các bạn xào lên ý, thì cái mùi gạch tôm nó chảy ra với cái mùi hành khô nó rất là thơm luôn, quyện với cả cái màu đỏ của màu điều nữa, nhìn rất hấp dẫn. Bây giờ thì sau khi mà cái phần vỏ tôm này nó đã hơi săn sơ lại rồi thì chúng ta sẽ cho phần cua này vào nhé. Nhưng các bạn cũng chú ý cho mình là với phần cua này thì các bạn cũng chỉ đảo sơ thôi chứ không đảo chín hoàn toàn. Tại vì một chút nữa chúng ta còn cho vào ở trong nồi nước lèo này và chúng ta còn nấu nữa. Vì hải sản ấy vốn dĩ là đã mặn rồi, cho nên là mình sẽ nêm vào đây thêm một thìa canh hạt nêm để cho nó hơi có vị ngọt đậm đà thôi, chứ không nên nêm quá là nhiều muối mọi người nhé. Hoặc là mọi người có thể nêm nước mắm nếu mà mọi người muốn ăn đậm đà hơn. Nhưng mà một chút nữa khi mà cho tất cả những cái nguyên liệu này vào nồi nước dùng và nấu lên thì mình sẽ nêm nếm vào nước dùng. Có một cái nữa đấy là tùy từng vùng miền ấy, thì họ sẽ nêm thêm đường vào đây hoặc là thêm mì chính, nhưng mà nhà mình thì lại không ăn mì chính, cho nên là mình sẽ không cho mì chính vào trong món ăn này. Khi mà tôm cua đã săn lại rồi thì các bạn sẽ cho vào trong nồi nước dùng nha. Đó, và các bạn sẽ nấu cho mình khoảng tầm 30 phút để cho thịt cua chín hẳn và nước dùng nó được đậm đà hơn. Với phần tôm mà các bạn đã bóc nõn ý, thì chúng ta sẽ cho vào chảo đảo. Tại vì là tôm thì đã bóc rồi cho nên là các bạn cũng không cần phải xào tôm quá là lâu. Tại vì là ăn như thế tôm nó sẽ bị khô và bị bã. Các bạn chỉ cần đảo hơi sơ thôi. Sau đó thì chúng ta sẽ cho vào trong nồi nước dùng luôn. Đây mọi người, sau khi mà nấu được một lúc thì nó sẽ có những cái bọt như thế này. Mọi người cố gắng vớt bọt ra cho mình nhá. Mọi người vớt bọt ra thì cái nước một chút nữa nó sẽ rất là trong. Như vậy là sau khoảng tầm 30 phút từ khi mà chúng ta cho tôm cua vào thì nồi nước lèo của chúng ta đã được rồi. Bây giờ thì mình sẽ vớt hết cái phần tôm cua này ra. Mình sẽ gỡ thịt cua, sau đấy thì sẽ sơ chế cắt tôm. Đó, và chúng ta sẽ tiếp tục sơ chế nồi nước lèo này nhá. Wow, mùi thơm dã man luôn, tại vì trong này rất là chất lượng ấy, có gạch tôm này, gạch cua này,
Xong rồi cái phần hành phi, khi mà chúng ta phi thơm cái vỏ tôm lên, đấy cũng là một cái bước rất là quan trọng giúp cho cái nồi nước dùng của chúng ta nó đậm đà hơn. Đó, mọi người sẽ vớt hết ra. Mình biết rằng là mỗi nơi thì sẽ có cái cách nấu cái bánh đa cua này khác nhau, nhưng mà các bạn thử làm cái cách này xem sao nhé. Mình cũng chẳng biết nó là cụ thể nó là của vùng nào, miền nào nữa, nhưng mà cách này thì mình đã nấu rồi và mình đã ăn rồi thì mình thấy khá là ngon. Trong quá trình mà mọi người luộc tôm cua ấy thì chắc chắn là cái nước nó sẽ bị cạn bớt, thì mọi người có thể chêm thêm nước vào nhé, nhưng mà mọi người chú ý là phải là nước sôi nhé, tại vì cái trong này của chúng ta là có hải sản rồi. Nếu mà mọi người thêm nước nguội thì cái nồi nước dùng này nó sẽ rất là tanh. Tùy vào khẩu vị của các bạn thì các bạn sẽ nêm nếm làm sao cho nó phù hợp và vừa ăn là được nhá. Có thể hơi mặn, hơi ngọt, như thế nào thì tùy các gia đình. Cái này thì là tổ tiên mách bảo thôi. Nói chung là mình cứ nêm làm sao cho nó phù hợp với cả cái khẩu vị của gia đình mình. Thì có những cái loại gia vị chính mà mình nêm vào đấy là bột canh, hạt nêm với cả nước mắm. Đó, thì đấy là 3 nguyên liệu chính mà mình sẽ nêm vào trong cái nồi nước dùng này. Ở đây là hôm nay rất là nhiều topping luôn, thì mình có cả cái món này, đấy là món chả cua. Nếu mà bạn nào mà muốn xem cái cách làm chả cua này thì mình sẽ gắn ở dưới phần video nhé. Tại vì ngày trước ấy, trong một video bún bò Huế thì mình cũng đã chỉ mọi người cái cách làm chả cua này rồi. Bây giờ thì mình sẽ múc thành từng muôi từng thìa chả cua và mình sẽ cho vào nồi nước dùng này ha. Cái phần chả cua này, cái viên này thì ăn một viên này là đủ no rồi á, chứ chẳng phải cần đến những cái topping khác. Ở đây thì mình còn có rất nhiều những cái loại topping khác đang chờ để chuẩn bị cho vào nồi này. Đấy. Tiếp theo một nguyên liệu quan trọng không thể thiếu đó chính là bột năng hòa tan. Các bạn sẽ hòa tan bột năng với nước, sau đó thì các bạn sẽ cho dần dần vào trong nồi nước lèo đến khi nào mà nước bánh canh này nó sánh lại với cái độ sánh mà mọi người mong muốn. Bánh canh mà, cho nên là cái nước lèo chắc chắn là nó phải sánh rồi. Nó sẽ giống như là món bò sốt vang ở ngoài Hà Nội ấy, đúng không? Thì cái lúc này thì chúng ta sẽ cho bột năng vào, thì các bạn sẽ khuấy nhá đến cái bước mà đến cái lúc mà nó đạt được cái độ sánh mà mọi người mong muốn. Cảm giác như là nấu chè ấy nhỉ. Đây, sau khi mà các bạn đã đạt được một cái độ sánh mà các bạn mong muốn ấy, thì các bạn sẽ cho nấm rơm vào nhá. Ở đây thì chúng ta sẽ còn 3 nguyên liệu, đấy là nấm rơm, bánh nổi với cả tiết. Thì cái gì mềm nhất thì các bạn sẽ cho cuối cùng, thì chắc chắn là tiết rồi. Đây, nấm chúng ta sẽ cho vào trước để cần phải có một ít thời gian để nấm chín. Bạn sẽ cho nấm vào ha. Các bạn sẽ cho phần bánh nổi mà mọi người muốn ăn vào nhá. Chỗ này hơi nhiều thì mình sẽ cho trước một nửa thôi. Bánh nổi mà, cho nên sẽ chẳng bao giờ nó chìm đâu. Đó, mọi người sẽ nấu đến khi mà cái bánh này nó hơi mềm nhẹ và nó nở ra một chút. Wow, như vậy là mình đã gần như là xong tất cả nguyên liệu rồi. Trứng cút, thịt cũng đã thái rồi, tôm này, chả cua này. Bây giờ mình đang gỡ thịt cua vào nồi nước dùng thì cũng đã xong đây rồi. Cảm giác như một bữa đại tiệc vậy mọi người. Tại vì cái món ngày hôm nay trông nó quá là hấp dẫn và quá là nhiều topping luôn. Bây giờ thì mình sẽ gỡ thịt cua vào một chút nữa thì chỉ cần đi trần bánh canh nữa là xong thôi. Đây là cái gói bánh canh mà mình đã mua sẵn này. Cái bánh canh này thì họ đã luộc rồi. Mình chỉ về mình trần sơ lại như kiểu như là mình trần bún thôi. Ui giời ơi. Mọi người sẽ dùng đũa, mọi người hay khều khều nhẹ ra để cho cái bánh canh này nó tơi ra nhá. Cái này thì nó luộc rồi cho nên là các bạn chỉ cần làm cho nó nóng lại để cho nó tơi cái sợi bánh canh ra thôi. Bánh canh vào trong bát. Chắc là ăn nhiều bánh canh, nghĩ ít bánh canh? Ít ạ. Nhiều cua hả? Vâng. Đây, ok, lượng bánh canh vừa đủ. Sau đó thì mình sẽ cho đến thịt đi. Thịt này là thịt chân giò. Đó, thịt chân giò rất ngon, giòn bì và được thái đều. Đây, mình sẽ cho vào bát như vậy. Ok, tiếp theo là mấy quả trứng chim cút. Tiếp theo là chúng ta sẽ cho vào đây nửa con tôm này, con tôm rất là to luôn. Đó, tiếp theo là một viên chả cua siêu chất lượng. Đó, và cuối cùng thì ở đây thì chúng ta sẽ có những nguyên liệu như là thịt cua đã xé, cho vào bát. Với bạn nào mà thích ăn trứng và gạch cua thì chúng ta sẽ cho thêm một ít trứng cua lên đây. Các bạn sẽ múc nước dùng vào trong tô bánh canh nhé. Và cuối cùng là mọi người sẽ rắc lên đây thêm một chút hành và mùi. Ok, như vậy là chúng ta đã hoàn thành một bát bánh canh rồi đấy. Như vậy là mình đã nấu xong bánh canh rồi. Bát bánh canh này mình nghĩ là ở ngoài hàng thì chắc là phải tiền triệu mất. Tại vì là quá là chất lượng luôn. Chút nước miếng luôn đấy. Ăn nha. Ăn đi, xin mời. Ngon, tất đáng. Còn có cả Bánh nổi.
gạch cua, là có bao nhiêu nguyên liệu tất cả chưa? Thịt này, chả này, bánh, phải đến 6-7 loại topping đấy. Ngon không? Ui. Ngon không? Thử chả cua. Cái này thì mọi người cho thêm một ít hành mùi vào nhé thì sẽ ngon hơn. Với món bánh canh này thì mọi người có thể ăn kèm với cả một ít rau giá này, với cả ăn thêm quẩy nữa thì nó sẽ tăng hương vị hơn. Và nhớ nhé là vắt thêm một quả tắc vào nữa thì nó sẽ rất là hợp với cả cái mùi tôm, mùi cua, mùi hải sản. Rồi bây giờ thì bọn mình sẽ ngồi ăn món bánh canh này và hy vọng rằng là mọi người thích video này. Và nếu mọi người thích thì like, subscribe, click vào cái chuông và tiếp tục ủng hộ gia đình Cam Cam nhé. Cảm ơn mọi người. Bye bye.